Chú Dũng ơi, chú nghiên cứu cho cái xe làm rẹt rẹt cho đi. Khi nào chú vô chú nói nha. Với vài chỗ đâu mà tụi con làm. Xe không có đậu, cứ đậu hoài người ta chửi quá trời kìa. Chút làm ăn kỳ cục quá, giờ mặt bằng đâu mà tụi con làm xe trời. Dịch bệnh rồi tì lê hết mà xe cứ ở ngoài đậu rồi nó tới nó bắt nữa. Thua chú á.